Tập 24. Nhìn thấy chưa? Cái chiêng này không thể khép chặt, phải để cho âm thanh phát ra. Khép chặt thì không ra âm thanh chính nữa. Các người đánh trống cũng như vậy. Hai cánh tay phải liên tục. Đánh trống không thể chỉ dùng khí lực, mà phải dùng tâm. Các ngươi coi như cũng đã tốt số lắm rồi. 2 năm trước, chúng tôi làm gì được luyện chiêng rèn trống dưới ánh mặt trời thế này, cả ngày theo vạn tuế ra chinh đông phạt tây. Được sung sướng thế này thì phải cố gắng hết sức để luyện tập, đừng để thời gian quý báu trôi qua. Nào, đánh lại một đoạn Thái Bình thịnh thế. B câu o ca bút. B câu o ca bút. Ngài học cái đó làm gì? Còn nhớ đến mà đọc ra tiếng Tây nữa. B câu o ca bút. Sách. Sách là B o ca bút. Ngươi mà hiểu gì? Đây chính là tiếng Tây mà bạn Tuế ra học với Nạp đại nhân. Nói không chừng một ngày nào đó, vừa mở miệng ra là có thể nói được tiếng Tây. Nếu như ngài ấy cần sách, sẽ nói với ta. Tam đức tử. Bút. Ta không hiểu nên đem bàn cờ đến. Như vậy không phải là muốn ngủm sao? Vì vậy, ta cũng nên học một chút. B câu o ca bút. B mạnh hơn. Từ a ca, tay của cậu yếu quá. Đến đây, đưa khúc côn ra cho ta giờ xem. Không nóng chút nào hết. Mạnh hơn nữa đi. Đúng rồi. Các cậu đừng nhìn thấy thập tam a ca nhỏ là tấm gương đó. Đường côn cậu ấy khá lắm. Lòng bàn chân đứng cũng vững. Tay phía trên cũng phải có sức. Nếu không sẽ không đấu lại đối thủ đâu. Lòng bàn chân này cần phải vững. Phía trên cũng không được lơ là. Được rồi. Phải nắm được giải thưởng mới coi là có chút thành tích. Nào, nắm lấy một đầu dây. Bắt lấy. Đây là bài pháp luyện tập tay mắt thân. Đây, bắt lấy. Hai người bước ra. 1 2 3. Các người nhìn rõ rồi chứ? Nào, thêm một lần nữa. 1 2 3. Từ a ca, cậu có tập hay không? Sao cậu lại đi uống trà chứ? Đây là do A Mã Vạn Tuế gia của cậu sắp đặt. Sợ các cậu gánh vác không nổi nước nhà. Tất cả con cháu 8 tộc thuộc dòng họ hoàng tộc đều phải luyện nhuần nhuyễn, cưỡi ngựa bắn cung. Nào, tiếp tục luyện tập đi. Hoàng A Mã có đến đây kiểm tra thật sao? Nói là sắp đến. Vậy ta phải luyện cho tốt. H O R S E ngựa. H O R S hầu ngựa. Hầu ngựa. Hầu ngựa.
Nạp Ái Khanh, những người anh bình thường cũng nói chuyện như vậy sao? Có mệt không? Bình thường người anh không nói như vậy. Hiện giờ là đang dạy ngài mà. Phải phát âm cho đúng, cho chuẩn. Nước chúng ta không phải có câu là sai một ly, đi một dặm sao? Nói hay lắm. Nước ta. Nè, Khanh nói cái từ nước chúng ta là muốn nói nước các người hay là Đại Thanh chúng ta? Đương nhiên là nước Đại Thanh của chúng ta rồi. Tôi là đại viên nhị phẩm của Vạn Tuế gia. Người còn không xem tôi là thần dân của người sao? Có chứ. Thôi, chúng ta bắt đầu lại đi. Phía F I The film was Sơ translated Hờ and narrated Phía by M Media. Cá F I Sơ Hờ Phía Cá Phía Cá. Nạp Ái Khanh, đợi ta học xong Anh ngữ, ta muốn đi qua nước các ngươi làm khách một lần. Những ngày qua thật là thất lễ, khiến Khanh phải từ xa xôi lặn lội đến tận đây. Nếu chúng tôi không đi một chuyến thì thật có chút thất lễ rồi. Nước Đại Thanh chúng ta quá lớn rồi, quốc sự lại nhiều. Vạn Tuế gia, chỉ ngài lo không xuể thôi. Đúng. Nhưng bây giờ cũng khá hơn rồi, đã có thời gian ngồi đây học tiếng Anh với ngươi. Nạp Ái Khanh, nước của các ngươi bao lớn? Nhỏ lắm. Có lớn bằng trực lệ của trẫm không? Không đâu, chỉ bằng 1/5 thôi. Nhỏ như vậy sao? Vậy quốc vương của nước các người có giống một vị đạo quan như trẫm không? Mà đúng rồi, đương nhiên cũng không thể so sánh như vậy. Nhất quốc rốt cuộc cũng vẫn là nhất quốc. Nạp Ái Khanh, Khanh xem, cuối cùng Khanh cũng vẫn là người của nước láng giềng. Lúc nãy trẫm vừa mới nói nước của Khanh nhỏ, Khanh liền không vui rồi. Nạp Ái Khanh, Khanh dạy Anh ngữ cho trẫm một thời gian dài, dạy nước Đại Thanh. Anh ngữ nói thế nào? Sao Khanh không dạy cho trẫm vậy? Anh ngữ nói đến nước Đại Thanh không thể phân ra đường Tống, Nguyên, Minh, Thanh như vậy, mà đều gọi chung là Trung Quốc. China. China sao? Hờ Hờ I N A. China. Hờ Hờ I N A. China. Trong Anh ngữ, gốm sứ cũng gọi là China. Cái gì? Khanh nói gốm sứ? Những đồ gốm này sao có thể là nước Đại Thanh chứ? Đúng vậy. Trong Anh ngữ, đồ gốm và Trung Quốc đều gọi là China. To gan. Trời, học làm sao mà đến nổi giận rồi. Thần đắc tội. Vậy đó, đang bình thường tự dưng học Anh ngữ để làm gì chứ? Để người nước ngoài học ngôn ngữ của chúng ta có hơn không? Ngài nói ai vậy? Ta nói ta đó. Có gì mà hỏi chứ? Vốn là bởi vì đường xa núi cao, trước nay không lui tới. Sau đó buôn bán qua lại, khai thông đường bộ, đường thủy. Lại từ khi nước Đại Thanh chúng ta qua lại với nước Singapore thì có thêm một đường thương mại, vận chuyển tơ lụa, mua bán đồ gốm. Lúc đó người châu Âu chưa thấy qua đồ gốm sứ, nung đồ gốm. Trên đạo lý thì đúng là như vậy. Lần đầu tiên nhìn thấy gốm sứ, tất nhiên đã vạn phần kinh ngạc. Thế là nước đầu tiên biết nung ra đồ gốm sứ cũng được gọi là sứ. Nạp Ái Khanh, cái bím tóc của Khanh là giả sao? Là giả. Khanh đứng dậy đi, tạ ơn Vạn Tuế gia. Nè, Nạp Ái Khanh, trẫm thấy
Trong điện hoàng đức này không còn ai hết. Khanh cứ tháo cái bím tóc ra đi. Tạ ơn vạn tuế. The film was translated and narrated by M Media. Thực ra, điều này cũng không thể trách Khanh được. Tương lai, trẫm muốn đến đất nước của các người, trẫm sẽ thay đổi cái tên này lại. Ta sẽ gọi Trung Quốc là một trong những trung ương đại thiên thế giới. Khanh thấy sao? Được chứ? Nhưng cái gì? Ngôn ngữ không thông. Dịch ra, thường hay bị sai lầm. Ví dụ như, chúng tôi gọi là Tây Ban Nha, thì nên dịch là Tây Bi Ni Nha, sẽ đúng hơn. Bồ Đào Nha, càng không thông nữa, gọi là Biedo mới đúng. Thực ra, tên cũng chỉ là do người khác đặt thôi. Ta thấy chỉ cần đất nước cường thịnh sung túc, thì không có gì vinh hiển bằng rồi. Thật ra, kiến thức của các người cũng hạn hẹp quá. Nước Trung Quốc chúng ta, đường đường ngoài gốm sứ ra còn có tơ lụa, thuốc nổ, la bàn, còn có rất nhiều đồ vật khác nữa. Khanh không biết nhiều như thế nào đâu. Khanh muốn nói đến một trong những đồ đựng dụng cụ. Ngoài đồ gốm, còn có đồ sứ, còn có Tam Đức Tử, có nô tài, đem Tử Sa mà chúng ta mới nhập từ Nghi Hưng ra cho Nạp Ái Khanh của ta rửa mắt. Tuân lệnh. Lại đây. Tử Sa này là những cái gì vậy? Tử Sa của Nghi Hưng đó, ngài sao vậy? Học Anh ngữ đến tiếng Trung Quốc cũng quên luôn rồi sao? Học Anh ngữ chỉ làm ta loạn thêm thôi. Nghi Hưng còn gọi là Nghĩa Hưng, Dương, Kinh Khê, chuyên sinh ra một loại đất bùn. Loại đất bùn này sinh ra ở phía dưới nham thạch, ở giữa một loại gọi là đất giáp. Dùng loại đất bùn này để nung ra các dụng cụ gốm, như bình trà, rất tốt. Giống như cái bình này. Nó không phải là tiêu biểu, nhưng giống như loại bình bằng Tử Sa tinh tế này thì cũng rất hiếm thấy. Đây, Nạp Ái Khanh, Khanh xem đây. Đẹp, đẹp lắm. Khanh xem cái này nữa. Đẹp. Ở đây có cái bình. Đây là tiêu biểu. Vạn tuế, thần đắc tội. Không sao, chỉ là một đồ dùng thôi. Lúc nãy trẫm tức giận là vì quốc gia đại sự. Đứng dậy đi. Trẫm không vì những việc nhỏ nhặt như vậy mà tức giận đâu. Nè, Nạp Ái Khanh, Khanh xem đây. Những Tử Sa này, Khanh nói nó là bùn, nhưng nó lại là đất. Tuy nó thông khí, nhưng lại không bị gì nước.
Tam đức tử, có nô tài. Nạp ái khanh, khanh có thể về rồi. Quan ngu, hại người ngùng. Vô lại, miễn tử bài. Thảo dân, sao khó sống. Vương giả có mắt xem. Thật không ngờ, trong cái bình tử sa này lại ẩn giấu một câu chuyện. Ngũ Gia Cát Tường, tấm biển hôm nay làm cho ai vậy? Việc quan Lưu gia ở Bắc Thôn đã thắng rồi. Không thắng sao được. Tốn hết bao nhiêu là bạc rồi. Trên tấm biển này viết cái gì? Minh kính cao quyền. Cái tấm biển minh kính cao quyền này, Tống đại nhân bên đó đã có 3 tấm rồi. Ngũ Gia, ngài xem. 2 chữ minh kính đã khắc lên rồi. Không sao hết. 2 chữ sau, chúng ta có thể sửa lại mà. Không phải, chỉ có mỗi một câu như vậy. Là minh nguyện thiên lý đó. Sẽ sửa lại là minh kính, vạn lý. Cao quyền cũng không chiếu được sao mà. Minh kính, vạn lý. Ngũ Gia, như vậy không thích hợp. Tại sao? Phạm vi thôn của chúng ta không quá 100 dặm. Nói là vạn dặm, chẳng phải là nói nhiều quá rồi sao? Thì tốt, lớn mới tốt. Tống đại nhân vốn thích lớn mà. Lời nói hay thì không sợ lớn. Càng lớn, càng thích nghe. Cứ khắc như vậy đi. Nè, đã nhận của người ta bao nhiêu bạc rồi? 20 lượng. Không đủ, phải tăng gấp đôi, 40 lượng. Nhà bọn họ giàu có, không lấy của chúng thì lấy của ai chứ? Tôi đến để hiếu kính với Ngũ Gia đây. Ra ngay, lão gia chúng tôi không gặp ngươi đâu. Đi ra. Tôi đợi chút, tôi sẽ đợi một chút. Đi ra. Sư gia. Đi đi, có nghe thấy không? Đừng coi Võ Đại Lang ta không là người. Đây là người nào vậy? Làm cả miệng ta đầy lông. Ngũ Gia, ngài đã về rồi. Ngài nhìn cái vị này. Đi đi. Ngũ Gia. Ngũ Gia. Muốn cái gì? Bán thú rừng sao? Đường đối diện kìa. Tại sao người nào cũng cho vào hết vậy? Ngươi có biết mình đang làm gì không? Bẩm Ngũ Gia, tôi biết nơi đây là nơi mua quan. Đã biết thì mau cút khỏi đây cho ta. Ngũ Gia, tôi cũng đến đây mua quan đó. Hãy nhìn ngươi xem, một bộ đồ nghiêm chỉnh cũng không có. Cuộc sống của ngươi không lo nổi, mà còn muốn mua quan sao? Ngươi lấy gì để mua hả? Ngũ Gia, kính dâng Ngũ Gia ông một ít lòng thành, của ít lòng nhiều. Cũng biết nói chuyện đấy. Lòng thành ở đâu? Đem ra đây. Ngũ Gia, đây chính là ít quà nhỏ. Thật mong hiếu kính ngài. Ngũ Gia, chỉ cần được làm quan, sau này tôi sẽ ngựa xe đến hiếu kính ngài. Tiểu tử nhà ngươi muốn tay không chọn sói trắng sao? Ngươi cút khỏi đây cho ta. Đừng, Ngũ Gia, đợi đã. Tôi mà được làm quan, việc đầu tiên là sẽ lấy lại chiếc ấm cung xuân, Trương Minh Nguyên đó cho ngài. Ngài nói xem thế nào? Lời này nghe được đó. Ngươi muốn làm quan gì? Ngũ Gia, bẩm Ngũ Gia, tôi muốn làm một lý trưởng. Lý trưởng ở thôn chúng ta, cả người đầy bệnh hủi, sắp ngã xuống rồi. Tôi muốn làm một lý trưởng, có 10 mấy người lính hầu theo hầu hạ,
cho tôi có ăn có mặc, còn kiếm được bạc nữa. Ngươi cũng không tham lắm. Đứng dậy. Ngũ gia, sư gia, cho hắn ta đăng ký một chức lý trưởng. Tạ Ngũ gia. Thật là... Nhanh nhanh, nói với nghi chủ tử, Vạn Tuế gia đến rồi, nhanh tiếp giá, nhanh lên. Nghi chủ tử, Vạn Tuế gia đến rồi. Sao không nói sớm? Nhanh. Thịnh an Vạn Tuế gia. Lấy trà cho Vạn Tuế gia. Dạ. Mời Vạn Tuế gia dùng trà. Để trẫm tự rót. Không đúng. Không đúng sao? Vậy, đổi loại khác, tiểu đào hồng, đổi hồng trà. Dạ, không, trẫm không phải ý đó. The film was translated and narrated by M Media. Vạn Tuế gia, người lại làm mất bảo bối gì rồi? Sao lại đến chỗ của thiếp tìm? Lần trước thần thiếp chỉ lượm được cái nhẫn ngọc, còn cái khác thì không có lấy. Không đúng. Sao lại không có chứ? Đương nhiên là không rồi. Nàng biết sao? Nàng biết ở đâu có không? Mau nói cho trẫm biết đi. Thiếp biết cái gì? Ở đâu cũng không có hết. Trời ơi, nàng không hiểu gì hết. Đi, đi vào trong xem thử. Mạnh hơn. Tốt. Tốt, mạnh hơn đi. Sử dụng chân hỗ trợ. Rốt cuộc người đang tìm cái gì? Nàng vẫn chưa hiểu gì. Được rồi. Trải Dương. Bây giờ ban ngày mà. Vạn Tuế gia muốn làm gì vậy? Làm sao ta biết? Tiểu Đào Hồng, kéo màn. Đừng. Như vậy không nhìn rõ được. Con muốn nhìn nữa sao? Không nhìn làm sao rõ được. Tránh thôi. Đi đi. Im lặng. Nè, ngươi lui ra. Dạ. Ban ngày ban mặt, bỏ màn cửa xuống. Nàng nghĩ đi đâu vậy? Trẫm muốn cho nàng xem cái này.
Cái gì? Nàng xem. Quan ngu hại người ngủm. Vô lại. Miễn tử bài. Thảo dân sao khó sống. Vương giả có mắt xem. Trời! Thật không ngờ trong cái bình này lại có nhiều chuyện như vậy. Đây là có oan ức rồi. Nhất định là có gì oan ức. Nếu không có oan tình thì ai có thể nghĩ ra cách này chứ? Nè, nàng đừng đi tìm nữa. Không phải lúc nãy trẫm vừa mới xem qua hết các bình ở đây rồi sao? Thì ra là vì việc này. Tuy trẫm từng đọc qua Nhị Thập Tứ Sử, nhưng vẫn không hiểu lắm về miễn tử bài. Các ái khanh, có ai biết gì liên quan đến miễn tử bài không? Bẩm vạn tuế gia, miễn chiến bài thì có nghe, miễn tử bài thì chưa nghe qua. Có lẽ cũng giống như ban roi sắt, búa sắt cho những công thần khai quốc trong giã sử. Còn chính sử thì không thấy ghi chép. Đừng dài dòng nữa. Dạ. Ngồi. Bẩm vạn tuế gia, thần cho rằng những gì cho là miễn tử bài có lẽ là một cách gọi trong dân gian, cũng như là đan thư thiết khoáng, mà trong sử sách đã ghi, cũng gọi là thể thư thiết khoáng. Theo thần thấy nguồn gốc của vật này là ở thời Hán, sau khi cao tổ kiến quốc đã lập ra dành cho các công thần. Đan thư thiết khoáng đã được cất giấu trong triều đình. Thời đó có Tiêu Hà, Trương Lương, Trần Bình và cả những người thường khác cũng được hưởng vật này. Vật này dùng thế nào? Theo ý của thần, có lẽ xem như là một ước định giữa hoàng thượng và các công thần có công lao. Hoàng thượng dành cho các con cháu của các đại thần có công loại bổng lộc lâu dài này. Như vậy, có thể miễn tử tội sao? Có thể. Ngoài những phạm nhân mưu đồ tạo phản ra, tội khác thì miễn tử tội. Vật này đương triều có thể có không? Bẩm vạn tuế gia, nước Đại Thành chúng ta đối với 8 vị vương gia có phẩm vị cao nhất, dân thường còn gọi là 8 đại vương nón sắt, còn chưa được miễn tử tội, chỉ là cha truyền con nối thôi. Mà các người có nghe, có bao giờ tổ tông lão hoàng đế có việc vui rồi đưa ra một lệnh bài gì đó không? Cái này thì không có. Liên quan đến miễn tử bài này, phải phiền đến các khanh điều tra kỹ càng hơn rồi. Này, Du đại nhân có thần, việc này khanh đích thân giám sát, tuân chỉ. Có là có, không có là không có. Cái trẫm cần là những tin chính xác. Bãi giá hồi cung. Tiểu Đào Hồng, trong viện của chúng ta còn cái bình gốm sứ nào nữa không vậy? Tất cả đều đã đem ra hết rồi. Những bình sứ trong nhà cũng đều xem qua hết rồi. Ngay cả ngươi lại không nhẫn nại rồi. Ta làm vậy cũng là vì nghĩ đến vạn tuế gia thôi. Ngươi không nhìn thấy người sắp mất hồn rồi sao? Vừa vào phòng là không còn nhìn thấy gì nữa hết, chỉ nhìn thấy mấy cái bình này thôi. Nếu chúng ta có thể tìm được cái bình đó, không phải là đã giúp người một phần công đức hay sao? Tiếp tục tìm đi. Làm gì có chuyện vạn tuế gia mất hồn. Tôi thấy người cũng mất hồn rồi. Những cái bình sứ này người đã sờ qua 3 lần rồi đó. Ngươi nói gì vậy? Tôi nói chúng ta chỉ tìm hết trong viện này không đủ. Có khi nó ở trong nhà người khác thì sao? Nhà người khác? Đúng rồi. Sao ta không nghĩ đến điều đó chứ? Chúng ta cùng nhau đến thành phi trước. Đi thôi. Đi thôi. Chủ tử,
Người ra ngoài như vậy sao? Người phải thay trang phục truyền thống chứ. Trời ơi, ngươi xem, ta cũng sắp mất hồn thật rồi. Đi đi thay đồ. Ngươi cũng khá cứng đó. Nhìn thấy ta đến, nhưng vẫn làm mà không run tay chút nào. Ta cũng không lấy mạng ngươi, không đánh ngươi, không chửi ngươi. Ngươi đem ấm cùng Xuân giao cho ta đi. Nói thật với ngươi, chỉ là một bình pha trà cổ bằng đất cũng không nấu thành canh sâm được. Ta không cần vật đó, nhưng ta vì hiếu kính hoàng thượng thôi. Những người già thích chơi những vật nghệ thuật này. Nghe đây, ngươi đừng được thế lên mặt đó. Đừng nói là vì những cái bình đó mà ta để ngươi làm ăn. Cả nhà ngươi 3 người ta đều cho ngủ cả. Ta nói ngươi biết, hôm nay ta cho ngươi ngủ thì ngày mai ngươi không còn mạng đâu. Đập đi. Ngươi hãy nghe đây. Chừng nào đem cái bình ra thì thiên hạ mới thái bình. Nhìn thấy rồi chứ? Ngươi phải giữ miệng cho chặt đó. Đừng đi khắp nơi nói bậy. Nói thật cho ngươi biết, ngươi có nói cũng vô dụng thôi. Ra khỏi huyện này, không ai nghe ngươi nói đâu. Nếu không, ta đập vỡ đầu ngươi. Đi. Ta cũng chỉ nói lại những gì đã nói. Kẻ nào không nghe ta nói thì cũng không có được lợi gì. Tình mẹ con vẫn là quý nhất. Triều đại nào cũng vậy thôi. Hiện giờ coi như chúng ta ngang bằng nhau. Nhưng nếu muội còn chưa sinh được một đứa con trai hay con gái nào thì đến khi về già sẽ không có chỗ nương tựa. Dạ như có phúc mà đi trước Vạn Tuế gia thì còn tốt. Nếu như đi sau Vạn Tuế gia thì cô Quạnh biết chừng nào. Tỷ tỷ, nói thật lòng cho tỷ biết, không phải muội không muốn sinh, nhưng không biết tại sao muội không thể có được. Muội cũng thấy sốt ruột lắm. Đừng nóng ruột. Tỷ tỷ ta sẽ nói muội biết một bí pháp, bảo đảm muội sẽ có ngay trong năm nay.
Đây, muội xem, nó trông giống cái gì? Giống như một cái túi. Đúng rồi. Nó còn giống gì nữa? Giống người. Đúng, lại đúng rồi. Trong các phi tử, muội quả là thông minh nhất, không sai chút nào. Cái bình này cũng giống như phụ nữ chúng ta. Phần bầu này cũng giống như cái bụng. Là bụng thì nên chứa đồ vật, chứ không thể trống rỗng. Nhưng cái bình của muội thì không có gì trong đó hết. Tiểu Đào Hồng, lấy những cái kia đến. Dạ. Tất cả bình ở phòng của muội toàn là trống không cả. Không có vật gì hết sao? Cũng không luôn. Vậy làm sao mà thành? Phải bỏ vật gì vào? Liên tử, The film was đậu phộng, translated and narrated by M. sớm sinh quý tử, hồ đào. Không cần hồ đào đâu, hài nhi sinh ra sẽ nghịch ngợm lắm. Còn có táo, sớm sinh quý tử. Nào, có thật như vậy không? Tỷ tỷ, tỷ tỷ, sao lại không có chứ? Tỷ nói gì? Gì mà không có? Ý ta nói, không thể không có. Muội cứ y như vậy mà bỏ vào nhất định sẽ có thôi. Được rồi, ta phải về. Dịp khác lại đến vậy. Vinh Nhi đến đây. Dạ. Ngươi nói xem Nhi Phi hôm nay đến đây làm gì vậy? Nô tỳ không biết. Ta thấy bà ta muốn tìm gì đó. Nhanh đi lấy hết những quả khô đó ra. Ta không tin. Ta còn sợ cứ làm theo bà ấy, chỉ sẽ mang đến một ổ chuột thôi. Vạn Tuế gia, người này dường như không phải thuộc hạng người có học. Không phải là người có học, sao lại có thể viết thế chứ? Nhất định là không học được mấy quyển sách. Nếu như người có học qua thơ thiên gia, câu chữ viết ra không thể nào không có bằng chắc như vậy. Chẳng qua là nhận biết được vài chữ mà thôi. Nói cũng có lý. Vạn Tuế gia, thần có lời này, không biết có nên nói hay không nói. Nói đi. Giang Sơn Đại Thanh chúng ta hiện nay từ Nam đến Bắc, từ Đông đến Tây, là triều đại rộng lớn nhất. Nước nhà lớn thì dân chúng phải đông. Nếu phải phí sức vào những việc nhỏ nhặt như vậy, có khác gì đem muối bỏ biển đâu. Hà cớ gì vì một việc, một người mà phí nhiều tâm sức? Hay là cứ thuận theo tự nhiên thôi? Thật không ngờ Du Ái Khanh của ta lại có thể nói ra những lời này. Thật đáng ngủm. Nước nhà có lớn cũng là từ một viên gạch, một cái cây, một ngọn núi, một dòng sông mà thành. Dân chúng có đông thì cũng từ một người thêm một người mà thành. Một con người thì nhỏ lắm sao? Không có một người thì làm sao có một đại chúng? Cái gì gọi là chuyện lớn và cái gì là chuyện nhỏ? Chuyện lớn không thể coi như chuyện nhỏ được. Chuyện nhỏ cũng không thể coi thành chuyện lớn. Đây có thể nói là kinh nghiệm đương triều nhiều năm của trẫm. Hơn nữa, kiểu cáo trạng như vậy, người chịu oan ức này
đã phải trải qua những khổ tâm như thế nào. Nếu hắn ta không có oan tình lớn bằng trời, thì làm sao có thể nghĩ ra cách mà không có bất cứ hy vọng nào như vậy. Việc này trẫm có thể coi là việc nhỏ, nhưng đối với cách nhìn của hắn ta thì còn lớn hơn cả trời. Nếu trẫm không nghĩ cho dân, thì làm sao dân vì trẫm mà nghĩ chứ? Những việc dân chúng xem là lớn, thì trẫm cũng nên xem là lớn mới đúng. Thần không nghĩ rằng Vạn Tuế Gia lại nghĩ sâu rộng đến vậy. Thật, các cáo trạng như vậy có thể chắc chắn được bao nhiêu phần? Nếu lỡ hôm đó không phải trùng hợp mà trẫm lại học tiếng Tây với Nạp Ái Khanh, không học được cái từ Trung Quốc gì đó, sau khi giải thích về gốm sứ rồi lại nói đến Tử Sa. Nếu như hôm đó không trùng hợp mà khi nói đến Tử Sa, 3 cái bình mà Tam Đức Tử ông đến không phải là cái bình đó, hoặc giả như ông đến chính là cái bình đó, nhưng Nạp Ái Khanh lại không cẩn thận làm bể cái bình, hoặc giả như có làm bể đi, thì đó cũng chỉ là đống nát dưới chân của một thái giám, mà không phải là ở dưới chân của trẫm. Như vậy thì có phải oan tình bằng trời của người này cũng khó mà gột sạch không? Du Ái Khanh, ngươi nghĩ xem, trên đời này lẽ nào lại có một việc trùng hợp như vậy sao? Nếu không phải là ý trời thì còn có thể giải thích như thế nào đây? Ý trời, thiện tài, mạng người cũng như mạng trời. Nếu đã là ý trời, trẫm nhất định phải làm rõ án này. Những lời thần nói hôm nay thật sự sai rồi. Xin nghe một lời từ Vạn Tuế Gia. Thần xin hết lòng nhận điều tra án này rõ ràng. Hiện giờ vẫn chưa nhìn thấy đầu mối nào. Nếu tra rõ được miễn tử bài rồi, tìm được người được đặc quyền miễn tử tội, thì sẽ rõ ràng. Hiện giờ xem ra chỉ có thể căn cứ vào cái bình để tìm người thôi. Nhảy lên, nâng cao cái lưng lên. Được rồi, dừng. Chúng ta làm lại bước chân lần nữa. Như vậy, chuẩn bị, bắt đầu. Tốt, bắt con thú nhỏ, đúng, thuận, biến mặt. Tốt, biến mặt như vậy tốt lắm. Như vậy trên chiến trường chính là một mạng người rồi đó, không thể xem thường. Nè lão Tam, lão Tứ, cả hai con cũng lên đi. Tứ đệ, được chứ? Ra tay nhẹ chút, đỡ đòn đi.